Xin chào! Để bắt đầu video này, mình yêu cầu bạn thử đóng vai là một giáo viên đang dạy người Tây tiếng Việt. Nếu dạy các học sinh sự khác biệt giữa tranh thủ và lợi dụng, thì bạn sẽ giải thích như thế nào? Cả hai từ đó đều có thể được phiên dịch sang tiếng Anh là to take advantage of. Nhưng tất nhiên là các học sinh của bạn sẽ gặp nhiều rắc rối nếu hiểu tranh thủ và lợi dụng là một. Bạn sẽ phải giải thích thêm là tranh thủ thường nói về thời gian và có tính chất tích cực, còn lợi dụng thường nói về con người và có tính chất tiêu cực. Tiếng Anh cũng có nhiều cặp từ dễ nhầm lẫn như vậy. So let's learn about them. Mình thấy cặp từ này khiến người Việt nhầm lẫn rất nhiều. Tất cả các bạn đều đang học tiếng Anh. But are you learning it or studying it? Từ study, em chỉ việc đọc bài, tham gia bài học ở trường, học thuộc lòng thông tin về môn này môn nọ. Còn learn chỉ có nghĩa là lấy được kiến thức mới hoặc là kỹ năng mới. Việc learn này có thể xảy ra hoàn toàn vô tình. Ví dụ, nếu bạn tình cờ đọc trên mạng là thầy Dan đã có 3 người vợ ở Mỹ trước khi sang Việt Nam, thì bạn có thể kể lại với bạn bè là Guys! I learned something really interesting about Dan today. Hoặc là khi một đứa trẻ đang tập nói thì người bạn ngữ bọn mình sẽ nói She's learning to talk. Tuy nhiên, việc study không bao giờ xảy ra ngoài sự chủ động của chúng ta. Nó yêu cầu cả sự tập trung và công sức, và mục đích cuối cùng của việc study là to learn. Nhưng các bạn biết có nhiều khi chúng ta ngồi học rất lâu, làm hết các bài học, đi thi, các thứ, nhưng không thực sự lấy được một chút kiến thức mới nào cả. Cho nên bạn có thể nói I studied a lot, but I didn't learn anything. Tóm lại, nếu bạn muốn nói là mình đi học ở trường cấp 3 Trần Nhân Tông chẳng hạn, thì đừng nói I learn at mà là I study at Trần Nhân Tông High School. Hoặc tự nhiên hơn nữa, chỉ là I go to Trần Nhân Tông High School. Vì ở các nước nói tiếng Anh, ai cũng biết các học sinh có thể đi đến trường mà không learn và cũng không study cái gì hết. Trời ạ, mình nghe rất nhiều lỗi về soon này. Ví dụ như, Vietnamese people usually get up very soon. Hoặc là, in Vietnam, people usually get married soon. Mình không biết ai đang dạy các bạn rằng soon có nghĩa là sớm. Không hẳn đâu. Soon có nghĩa là không lâu sau hoặc là không lâu nữa so với một thời điểm xác định. Ví dụ, bạn mời Sơn Tùng đi liên hoan của bạn. Đến lúc của liên hoan, Sơn Tùng chưa đến. Nhưng ông ta đã nhắn tin với bạn rằng ông ta lên đường rồi. Thì bạn có thể báo mọi người là Sơn Tùng will be here soon guys. Không lâu sau đó, Sơn Tùng đến, uống một cốc bia, rồi sau chỉ 15 phút, ông ta nói Ê, tao phải đi đây. Thì bạn có thể nói you're leaving so soon? Còn early có nghĩa là trong giai đoạn đầu của một quãng thời gian, hoặc là trước lúc bình thường. Ví dụ, in Vietnam, people get married early. Pho is better when you go early. Dan got so fucking rich on YouTube, he retired early. Ai cũng thích nói về cái chết, nhưng thỉnh thoảng các bạn nói sai về nó. Vì tiếng Anh chỉ cái chết một cách phức tạp hơn tiếng Việt. Die là hành động chết, và khi nói về thời điểm chết của một sự vật nào đó, thì bọn mình sẽ dùng dạng quá khứ của động từ ấy. Dan died 3 days ago. Tuy nhiên, khi nói về trạng thái của một sự vật đã chết, thì bọn mình không nói he's died hoặc là he was died, mà thay vào đó thì sử dụng tính từ dead. Dan's dead. Hoặc là looks like Dan's been dead for 3 days. Còn nếu bạn sắp thi và muốn nói mình chết rồi, thì không nên nói I will die hoặc I will be died, mà là I'm dead. Mình nhờ các bạn xem giúp mình câu sau có đúng không? Hà Nội đã tồn tại hơn 2.000 năm rồi. Không, hơn 2.000 năm không đúng đâu. Ok, xem một câu khác nhé. Câu sau có đúng không? Hà Nội đã tồn tại hơn 1.000 năm rồi. Chả đúng tí nào cả. Vậy bây giờ, chúng ta có hai câu đều không đúng, nhưng chúng không đúng vì hai lý do khác nhau. Câu thứ nhất không đúng vì nội dung của nó, còn câu thứ hai không đúng vì cách đánh vần. Nhiều học sinh của mình sẽ gọi cả hai câu đó là false, nhưng thế là nhầm. True và false chỉ nói về nội dung của một câu, còn khi nói về ngữ pháp, đánh vần, đại loại thế, thì các bạn phải sử dụng right và wrong, hoặc là correct và incorrect. Ví dụ, nếu ai đó nói với mình, Dan, you was just the handsomest guy in Vietnam, thì mình sẽ đáp lại, well, that's true, but your grammar is wrong. Các bạn biết không, có khi mình thấy tiếng Việt hợp lý hơn tiếng Anh. Ví dụ như từ cũng này, thì nó được sử dụng trong tất cả các trường hợp. Mày biết không, tao rất thích thầy Dan này. Ủa, tao cũng thế. Hoặc là, mày biết không, tao không thích thầy Dan này chút nào. Tao cũng thế. Tiếng Anh không đơn giản như vậy đâu. Nhiều bạn sẽ sử dụng to trong cả hai trường hợp đó. Nhưng trong trường hợp thứ hai, you know, I don't like this Dan guy, thì các bạn phải sử dụng either. I don't either. To không thể nào đi kèm một câu phủ định. Các bạn nghĩ theo cách này nhé. To là một dấu cộng,
còn either là một dấu chờ. Trong một câu phủ định thì đã có một dấu chờ rồi vì từ don't này. Nên nếu thêm either thì có hai dấu chờ nên câu đó vẫn phủ định. Nhưng nếu thêm to thì lại có một dấu chờ với cả một dấu cộng nên câu đó không phủ định, cũng không khẳng định. Nó chả có nghĩa gì cả. Không phải chỉ người Việt sử dụng nhầm từ win này. Nhiều đứa trẻ ở nước mình cũng vậy. Ví dụ khi họ thắng ngày đó, họ sẽ nói Yes! I won her! không được. Trong tiếng Anh, chúng ta có thể win a game hoặc win a match như thắng cuộc trong tiếng Việt. Nhưng không thể win a person hoặc win a team. Ở trường hợp đó, từ đúng là beat. Yes! I beat her! Holy Vietnam just beat Arsenal. Một trong những điều khó nhất khi học ngoại ngữ là xây dựng lòng tự tin, đúng không? Hình dung là bạn bắt hai người Tây nói chuyện trên bờ hồ, chẳng hạn. Rồi bạn nói cái gì đó thật sai hoặc ngu ngốc, thì bạn sẽ cảm thấy thế nào? Shy? Không. Mình không biết các bạn đang bị dạy sai ở chỗ nào, nhưng shy không hề có nghĩa là xấu hổ đâu. Nó có nghĩa là nhút nhát. Ví dụ, nếu bạn ra bờ hồ và thấy nhút nhát đến mức không dám bắt ai nói chuyện cả, thì bạn có thể nói Oh, Mom, I was too shy to talk to anyone. Nhưng trong trường hợp trước, khi bạn nói ngu thì từ đúng là embarrassed. Oh, Mom, I told those foreigners I was 16 years old. I'm so embarrassed.